Các bạn ơi, hôm nay mình mới mua cái máy hàn Kamax, mình test thử cho mọi người xem nhé. Đã cắm điện đâu? Cắm rồi. Thì hàn đi. Không sao làm được. Nhưng mày kẹp mát ở đâu? Đây, chả kẹp đây còn gì. Kẹp vào cục sắt này đây. Kẹp đấy hàn làm sao được? Đây nhá. Công cứ bảo là máy hàn gia đình không hàn được que 3 đến 2. Đấy. Anh em nhìn nhá. 790k một bộ. Ok anh em.